Xin chào toàn thể các anh chị và các bạn trong team câu lạc bộ triệu phú FusionNet. Hôm nay tôi xin hướng dẫn anh chị và các bạn cách đặt mua vé máy bay trên trang mạng xã hội FusionNet. Trước tiên để mua được vé máy bay thì các anh chị cần đăng nhập vào tài khoản FusionNet của mình bằng đường link là fusionnet.club. Sau khi đã đăng nhập xong, các anh chị click vào mục Shopping Platform trên trang FusionNet. Sau khi click vào mục Shopping Platform, FusionNet sẽ hiện ra 4 tùy chọn cho các anh chị lựa chọn như sau. Thứ nhất là cửa hàng của FusionNet, mua hàng các sản phẩm số của FusionNet. Thứ hai đó là nền tảng đặt mua vé máy bay. Thứ ba là đặt phòng khách sạn. Và thứ tư là siêu thị, hệ thống siêu thị. Thì ở đây để mua vé máy bay, vì thế các anh chị click vào biểu tượng đặt vé máy bay. Khi các anh chị click vào đây xong thì mục khung màu trắng này FusionNet đã mặc định là tiếng Anh, vì vậy để đổi sang tiếng Việt thì các anh chị có thể bấm chuột phải, sau đó chọn vào dòng dịch sang tiếng Việt. Đó, đây, trang này được dịch sang tiếng Việt và các anh chị có thể nhập là từ sân bay của nước nào đó đến sân bay của nước nào đó. Ví dụ ở đây tôi sẽ nhập Hà Nội. Đó, thì nó sẽ nhảy ra một cái Hà Nội và viết tắt là HAN, đến sân bay Tokyo chẳng hạn. Ở đây các anh chị chọn ngày khởi hành và ngày trở lại. Bởi vì tôi chọn ở đây là tôi chọn khứ hồi, chuyến bay khứ hồi. Các anh chị cũng có thể chọn chuyến bay một chiều thì chọn vào đây, hoặc chọn khứ hồi thì chọn ở đây. Sau khi đã chọn điền đủ thông tin, các anh chị click vào nút tìm kiếm. Sau khi click vào tìm kiếm thì các anh chị có thể lựa chọn một trong 5 nhà cung cấp dịch vụ dưới đây. Và thường là các anh chị sẽ nên chọn vào TripAdvisor. Đây là một cái thông báo, nó nói là các anh chị có thể điền email vào đây để nhận những cái thông tin về các chuyến bay giá rẻ của họ. Thì các anh chị có thể chọn điền mail vào để nhận thông báo hoặc không. Có thể tắt cái này đi. Ok, các anh chị tiếp tục hiện ra giao dịch của TripAdvisor. Thì các anh chị thử chuột phải và sau đó dịch sang tiếng Việt xem nó có dịch không. Trang của TripAdvisor này không thể dịch được nữa, chỉ có các cái dịch ở đây thôi. Ok, các anh chị tiếp tục nhìn vào bảng dưới đây, kéo xuống dưới và vào mục các cái hãng bay đây, Airlines đây. Các anh chị có thể ấn vào More để xem thêm. Và ở đây thì tôi thường chọn Vietnam Airlines ở đây. Đó. Đây, Vietnam Airlines sẽ đưa cho các bạn một số cái deal bay. Ví dụ như là deal đầu tiên trị giá là 16.230.000 khứ hồi. Đây, các anh chị có thể chọn các cái giờ bay, khung giờ bay. Và các anh chị có thể chọn vào View Deal để xem chi tiết về chuyến bay này. Đó, Hà Nội tới Tokyo thứ 7 ngày mùng 6 tháng 9. Khứ hồi là cũng là thứ 7 ngày 16 tháng 6. Một người, vé máy bay một người, khứ hồi, hạng doanh nhân. Đó, và ở đây có một số cái hãng cung cấp. Ví dụ như là hãng trip.com, hãng Trip Tickets hoặc là hãng eBooker. Các anh chị có thể chọn. Ví dụ ở đây tôi chọn hãng trip.com, xem deal.
Các anh chị chờ trong một lúc. Sau khi tải xong thì các anh chị sẽ thấy giao diện của trang bán vé máy bay trip.com ở đây. Chuyến xuất phát từ Hà Nội tới Tokyo sẽ mang số hiệu là VN384 Airbus A350XWB và tổng thời gian bay là 4 tiếng 40 phút. Chuyến về từ Tokyo về Hà Nội sẽ xuất phát từ sân bay Haneda Airport của Nhật Bản và bay với số hiệu máy bay là VN385 Airbus A350 XWB. Tổng thời gian bay là 5 tiếng 30 phút. Sau đó các anh chị có thể điền thông tin xuống bảng dưới đây. Ở phần thông tin dưới này các anh chị nhập họ, tên, quốc gia của mình, giới tính, ngày sinh, số hộ chiếu, số chứng minh thư, chi tiết liên lạc, tên liên lạc cụ thể, số điện thoại và email. Email thì các anh chị phải điền email vào đây để trang trip.com này họ sẽ gửi xác nhận đặt phòng và thông tin đăng ký của các anh chị đến địa chỉ email các anh chị đăng ký. Và phần dưới là mã khuyến mại, các anh chị có thể có mã khuyến mại thì có thể nhập vào đây. Sau khi các anh chị điền đầy đủ thông tin, tiếp tục nhấn vào chấp nhận và tiếp tục. Ở đây là mức giá vé, bao gồm giá vé là 653,63 đô la cộng với thuế và phí 107,92 đô nữa, tổng cộng là 761 đô. Sau khi đã điền đầy đủ thông tin, các anh chị click vào chấp nhận và tiếp tục. Ở đây là do tôi chưa điền thông tin nên là không chuyển được sang trang khác. Sau khi điền đầy đủ thông tin, ấn chấp nhận và tiếp tục, trang trip.com sẽ chuyển các anh chị sang giao diện của mục 2 là mục xác nhận. Ở đây các anh chị sẽ xác nhận thanh toán. Và bước thứ 3 là thanh toán qua thẻ tín dụng, thẻ Visa. Ở đây ví dụ tôi sẽ điền thông tin của mình chẳng hạn. Quốc gia là Việt Nam. Đây, Việt Nam.